bà chuột ơi, bà chuột. Trời ơi. Bà chuột ơi, bà chuột ơi, bà chuột, bà chuột ơi, bà chuột. Cho nên anh mọc bắt đi. Bà chuột ơi, bà chuột, bà chuột ơi. Dạ, ai cái đó, ai cái, thục san, thục san. Đi cho. Ha, đây là chứ nhưng khoan được thấy. Ui, liền đó co lên số có bài chung. Hót kia thức ca hót đó có. Thằng nôn lục má nó chay. Có mùi mơn. Ui, thay mới chay. Ý, gặp chuột kê lâu khai nè. Chuột khai là chay ơi. À tê, vẫn đang vẫn lưu. Alo chứ, pram quá ta. Vua ta chăng không? Heo trồng màu nè. Heo rồi á. Ui, thức ca hót. À, có lăng ná. Vua chăng? Cái này ngày nha ơi anh nha.
bơm tấm đây là cối đi bơm tấm sạc tấm rồi má có sao tức tray